mua bánh Nabati mà cô kêu. Mua xịt đi con, mua xịt đi con. Cái gì vậy bà nội? Cái gì vậy? Rồi tự nhiên phải mang 2 gói xịt về luôn. Đang tính đi mách mẹ thì nhận ra nó cũng là bánh Nabati nên thui mở ăn. Đầu tiên vị này là phô mai, nhìn cái gói to ghê, đổ ra cũng rất nhiều. Còn đây là vị sô-cô-la cũng nhiều không kém. Thay vì để ăn bình thường thì tôi quyết định đen xiên nó vào cây như thế này. Nhìn cho nó đẹp thôi chứ chất lượng cũng không có thay đổi. Giờ thì một que có cả 2 vị. Bánh Nabati luôn có vị phô mai rất thơm và đặc trưng. Bánh xịt này thì là dạng bánh xốp, ăn giòn giòn cũng khá ngon. Bạn nghĩ sao về loại bánh này của nhà Nabati?